Ờ, cái đất miền Tây đậm đà chất phác, người miền Tây dễ mến dễ thương. Em là cô nhóc miền Tây bán càng của lột, xin mời ghé qua. Hay quá. Hi, xin chào cả nhà. Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với phim Food Travel. Thì những ngày gần đây đã có một nhân vật mới xuất hiện ở Sài Gòn, đó là bạn Tấn. Nhưng mà hôm qua thì Phú nói lộn tin tới thì nói chung là cái xuồng nó vẫn còn, nó sẽ trong clip cả nhà sẽ xem thấy. Thì hồi hôm qua là mình đã quay được cái cảnh mua bán và review ăn rồi, nhưng mà mình muốn kỹ hơn cho nên muốn chia sẻ rõ hơn về hoàn cảnh của em cũng như là cái cách chuẩn bị để chia sẻ đến cho cả nhà. Thì hiện tại là đang ở nhà của em Tấn. Tấn đang chuẩn bị sơ chế nấu, là khoảng 1 tiếng mấy sau là đem ra ở ngoài địa chỉ Trường Sa bán luôn ha. Thì bây giờ thì chắc là xin mời cả nhà cùng theo chân tụi mình chúng ta tìm hiểu món càng cua đồng hấp nước dừa ngày hôm nay nha. Đừng quên like, share cũng như là ấn nút subscribe để ủng hộ kênh nha. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Rồi, đây là bây giờ là công đoạn rửa sơ chế. Cái này là 15 kg. Một bịch 15 kg. Dạ, một bịch là 5 kg. Một bịch 5 kg. Cua này em để phải cho nó nổi lên, nó còn cái sàn nào nổi lên nó sẽ đỏ lên, tại vì nó bị xếp á. Nó ở trong nó không có là tự nhiên nó nổi lên đúng không? Bỏ nhiều vậy sao biết cái nào nổi? Mình sẽ hốt lên không nữa. Thịt khác. Tại vì vô mùa rồi, qua gầm này sẽ ăn chắc hơn nữa. Qua rằm rồi thịt chắc hơn nữa. Làm em mở ra. Được mấy cái nổi bỏ. Ướp cho kỹ. Nhưng mà anh thấy nãy đựng trong bịch anh thấy nó cũng sáng, là ở dưới là hình như họ cũng có rửa rồi đúng không? Dạ, họ có rửa rồi, họ trà từng kèn á. Wow. Rồi lên đây là em thấy rửa lại 2-3 nước này kia vậy, cho nó mới sạch được, tại vì nó lông nhiều lắm. Chỉ rửa nước thôi. Anh thấy sao có nhiều người giống như ốc á thì người ta bỏ thêm cái gì á để rửa. Người ta bỏ thêm ớt á cho nó nhả mấy cái sình nó ra. Tại vì con cua này á thì nó có ăn sình ăn riêu, nó ăn sình ăn riêu thì nhưng mà nó cái càng này nó không có bị dính, không có bị dính, cái gì dính sình thôi. Em rửa tuyệt là được. Tức là bây giờ là Tấn em rửa là mấy nước? Vì em rửa 3 nước, rồi sáng em có rửa 2 nước rồi, nhưng mà bây giờ em tại vì em muốn cho nó tươi hơn á thì em sẽ ốp đá lại. Bây giờ em sơ chế, em bắt đầu em nấu, em bán thì lại phải rửa lên một lần nữa. Trước khi bán anh nấu lại rửa thêm lần nữa. Cái nước nó trong hơn này cả nhà. Dạ, nước trong hơn. Hồi nãy nước nó bọt nhiều. Lúc hấp nữa thì chắc là sẽ lúc đó mình vớt những cái bọt nữa đúng không? Dạ. Không luôn anh. Tại vì có lá ổi á, nó sẽ bán mùi cua này rồi, nó sẽ bớt cái mùi rong, cái riêu hết.
Rồi cả nhà ơi, thì bây giờ là càng đã được sơ chế xong hết rồi nè cả nhà. Bây giờ là mình bắt đầu mình chuẩn bị nấu đúng không Tân? Dạ đúng rồi, em mới vừa bắt lửa lên. Là coi như là nấu hết 15 kg này chỉ là xài hết một mâm này thôi. Dạ đúng rồi. Cái này là lá ổi, Nào. ớt, sả em cắt khúc em rửa sạch rồi, gừng dừa. 4 nguyên liệu này em sẽ luộc với cua này. Lá ổi này công dụng là để khử mùi cho càng cua, đừng hôi rong. Thường có lá chanh nữa nhưng mà bữa nay em kiếm không có lá chanh nên em chỉ luộc 4 thứ này thôi. Này lá chanh, lá Dạ. ổi. Những Găm là để chơi là để bán rồi đúng không? Dạ đúng rồi, rau găm là để cho heo ăn kèm. Nói chung là cái món này dân dã chứ không cầu kỳ gì đâu. Nhưng mà là mình phải đổ từng lượt hay là sao? Hay em chỉ việc đổ hết những nguyên liệu vô rồi bắt đầu? Dạ em đổ từng lượt em phân ra, nếu em luộc 2 lần em sẽ chia đều ra 2 phần. Còn em luộc 3 phần em sẽ chia đều ra, nó chia đều vân. Dừa hồi nãy em có đập vô đây là thêm 2 trái rồi, một trái này để lại là luộc cho lần sau thôi. Nhưng mà cái này là ở dưới quê là cũng làm dạng vậy luôn. Dạ đúng rồi, mẹ em ngày xưa thì có làm y gan vậy đó, nhưng bây giờ em luộc cũng y gan vậy thôi. Nó cũng dân dã vậy thôi, nó không có cầu kỳ gì. Là coi như đổ nước dừa, rồi hôm qua cái nước của trắng với là cái nước dừa. Dạ. Đây. Nước đỏ nha mọi người chứ không phải nước mắm nha. Đỏ. Dạ, Đây nước nè, đỏ. cái muối nó dính trên một cái muôi này nữa nha. Cái muối em đổ xuống đó, cái muối nó còn đọng này nè. Muối ớt đỏ. Muối ớt đỏ. Có như là nước chấm hải sản đó nha. Có vậy mà hôm qua thì ở bữa nay thấy nó sánh hơn, nó đặc hơn là nhiều. Tại vì nó chưa tan hết á, nãy em mới làm hồi lúc 6 giờ sáng thôi. Con thao này coi như bán hết ngày đúng không? Dạ. Đủ luôn hả? Hay Dạ đủ. Rồi ok. Nước vẫn chưa sôi cả nhà ơi. Bây giờ là để hỏi Tấn thêm một tí xíu là coi như là ngày hôm nay em lấy 15 kg. Dạ 15 kg. Nhưng mà rửa sơ chế hay là giao lên là em có bị hao hụt bớt không? Dạ có. Cua bữa nay là hụt 3 kg anh. Còn thường em luộc là 10 kg sẽ mất 3 kg. Luộc 1 kg mất 3 kg. Dạ. Cái đó là mình chịu hay là sao? Dạ mình chịu luôn. Mình chịu luôn. Dạ. Tại vì hải sản luộc là nó nhót rất là nhót. Nên mọi người không biết thì nói em là hơi bán giá cao tí xíu. Sôi rồi. Đó. Tôi làm xả. Đó. Lá ổi. Khử mùi. Lại hại mấy bữa kia là có lá chanh nữa đúng không? Dạ có lá chanh đó. Cái dừa này chút xíu em sẽ đập sau nha. Tức là tại sao phải là bỏ vô sao? Dạ tại vì trong đây đã có dừa sẵn rồi. Hay là anh muốn có nước đập dừa sẵn rồi. Dạ. Rồi để em đập trái dừa này vô luôn ha. Bọc. Thấy cái đập đá đập. Mình tưởng xài dao lấy cái cứa. Mới thấy dùng cái đó đập lần đầu. Rồi thấy dao chặt cái là nó bật cái nắp lên nè. Tại vì dừa này có dạt mặt sẵn rồi. Wow. Anh thấy có mùi thơm không? Thơm quá. Anh biết có mùi thơm gì đặc trưng chứ? Mùi xả nè. Mùi lá ổi nè. Lá ổi là nó than phải. Dạ đúng rồi. Sao cái gì xả? Rồi. Cái này nè. Sao? Bây giờ cái này sao? Cái này là em phải đợi em đổ vô nha. Những người mà tha phương á, hồi xưa người ta họ sống ở miền Tây á, người ta gặp cái món này người ta khoái lắm. Đúng rồi. Đúng rồi, cái tuổi thơ của người ta á. Món này hiếm lắm. Dạ. Rồi bây đầu em đậy lại là để chừng đầu là nó vừa sôi lên là em sẽ nhắc xuống. Chín đều. Cái này là nó chín, cái lớp dưới này. Sao biết bao lâu nó chín nè? Dạ, tại vì mình nướng chừng thôi. Nướng chừng thôi. Để cua đồng nó cũng nhát lửa lắm á. Hải sản. Rồi, hấp dẫn cái đó mày đi. Cái đó. Rồi, một mẻ cua đầu tiên đã chín. Wow. Thơm ghê vậy. Khói nó bốc lên thơm lắm luôn á cả nhà. Cái mùi lá ổi nó xen lẫn với cái mùi xả. Ủa cái này là em làm cái gì? Dạ em đổ vô đây dặn em trộn nóng. Giữ nóng luôn đúng không?
Rồi, đây là đổ vô để giữ nóng nè cả nhà. Ra bán là coi như lúc nào cua cũng những cái xả mắm. Khói nghi ngút. Khói nghi ngút luôn. Này thì không có sao đâu nha cả nhà, vì cái càng nó có cái vỏ rồi. Quấn rồi. Lấy cái nước này được rồi. Ồ. Rồi mẻ thứ hai. Mẻ thứ hai thì mình cũng có bỏ thêm nguyên liệu không? Bỏ xả vô. Cái phòng trọ này em mở là một tháng em bao nhiêu? Dạ 1,8 triệu thôi. 1,8 triệu hả? Rồi bữa giờ bán là em đã có vốn chưa? Dạ chưa, tại vì vốn á, em chưa có vốn em mới mượn tiền của bạn. Mượn tiền bạn. Dạ. Rồi đang thiếu nhiêu rồi? Dạ thiếu cũng nhiều anh, tại vì cái cua này á giá nó hơi cao. Chắc vốn rất là cao. Nhắm mấy rồi có dự định là nhắm bao lâu sao để mình gỡ lại không? Dạ em cũng chưa biết nữa. Chưa biết luôn. Tùy theo mình bán cái số lượng cua. Rồi. Đúng rồi. Em nói em ở miền Tây đúng không? Mà miền Tây thường là ai cũng biết hát, hoặc là hát cải lương hay là hò, em có biết hát nào không? Dạ có. Hò hay hát cải lương? Dạ em hỏi câu ha. Hò được không? Rồi hò luôn. Cái đất miền Tây đậm đà chất phác, người miền Tây dễ mến dễ thương. Em là cô nhóc miền Tây bán càng của lột, xin mời ghé qua. Hay quá. Mình cũng hò luôn. Hò ơi, hôm nay em đi review ở quận 3. Review quận 3 có gì cả nhà ơi. Có càng cua đồng của em Tấn bán. Hò ơi, càng cua đồng của em Tấn bán, nó ngon vô cùng. Hơi bị sai đó. Rồi vui quá à, cảm ơn Tấn nha. Nha ơi, thì bây giờ bắt đầu là di chuyển địa điểm bán. Xách theo cái thùng này phụ em. Cho em nó dễ xị xe, em nó dễ chạy vẫn được. Rồi đi theo thôi. Ok. Rồi đi thôi. Rồi cả nhà ơi, vậy là sau khi chúng ta xem cái cảnh chế biến bây giờ đã được dọn ra bán ngoài vỉa hè rồi. Mới vừa để xuống là đã có hai vị khách tới mua nửa ký. Càng cua đồng ngộ quá ha. Xếp đẹp lên nè cả nhà. Đây giá càng cua đồng 35.000 100g. Tới đây mua hả? Mới đi ngang thấy hả? Bao nhiêu vậy? Chị đi ngang thấy mua. Mình mua anh ơi. Anh đưa 205 nè. Rồi cả nhà ơi, sau khi bán vơi thì ở trong kia là em gái của em đúng không? Dạ, Em gái em tên gì? dạ em gái mình Hoa. Hoa. Em ruột luôn đúng không? Dạ em là em nuôi thôi. Em nuôi hả? Đó là ở trong là đem ra tiếp tế hàng này cả nhà. Em Wow. ơi. Hơi nhiều đấy. Mình để dưới. Rồi, rớt cái càng.
màu càng này lên màu đẹp quá hả? Những cái màu càng cua. Bữa nay là em lấy hơn hôm qua là 5 kg á. Hơn 5 kg. Hàng ngày là em thấy cái lượng khách đông sẽ tăng dần lên. Rồi em đem vô trong đi cho nó nóng ha. Để trong là giữ nóng á cả nhà. Rồi. Giờ là coi như là ngày nào là em cũng ra phụ hay sao? Dạ, tại vì á, vài bữa đó em của em á, nó cũng đi làm rồi. Ở đây gắn cho em luôn nha. Rồi, vô bây giờ 35.000 một lạng. Nãy giờ thì chưa có hỏi cho cả nhà thì tới là quê ở đâu tới? Dạ, em là Tinh Tấn à, em quê ở Kiên Giang à. Kiên Giang. Kiên Giang, xứ biển à. Vậy là cái này là em lấy ở em lấy ở Châu Đốc An Giang, tại vì bạn em á là có vựa cua nên có sẵn nguồn cua thì em lấy em bán, tại vì trên Sài Gòn thì chưa thấy ai bán á. Đúng rồi. Cái càng cua đồng này á, theo anh biết anh nhớ là như ở dưới Đồng Tháp có một chị hay một cô nào bán nè. Dạ đúng rồi. Ở Sài Gòn chưa có ai bán luôn. Dạ. Cô đó bán thì là cũng lâu năm rồi anh. Em biết hả? Dạ cũng em biết. Em thấy cô ở trên cũng trên YouTube này kia đó. Cũng vô tình là cơ duyên là em thấy cái clip của cô nên em mới phát sinh qua đây là bán ở đây. Đây là hai loại nước chấm để ăn. Đây là muối ớt đỏ. Muối ớt đỏ. Cái này là muối ớt của mẹ em rang. Muối ớt mẹ em rang. Dạ. Là cũng lấy dưới quê luôn. Dạ. Càng cua chú ơi. Càng cua đồng chú ơi. Nãy giờ anh thấy á, nếu mà bây giờ có bán vậy á, thì cái này anh góp ý nha. Dạ. Thì em nên kiếm thêm một cái bao ni lông nữa. Dạ. Để mình chùm vô. Dạ. Để sẽ đỡ hơn cho ở đây. Dạ. Ví dụ lỡ mai mốt đông quá rồi cái vị trí này em sẽ khó bán thì em sẽ dự định sao? Em sẽ nếu em bán được á, em sẽ có tiền em thuê mặt bằng, tại vì bây giờ em chưa có vốn nữa. Tại cái này là vốn là em mượn vay của bạn đặng em lấy nguồn hàng rồi em bán. Bằng cũng khó mà. Dạ đúng rồi. Em bưng bán vậy kiếm một cái chỗ nào nó đỡ có người đậu thì cũng dễ. Dạ. Tại vì chỗ này công an cũng đuổi hoài à. Nếu họ không thấy em bên đây là em bên đó. Cứ một không có bên đây là bên đó. Dạ dạ. Cả nhà. Em bán đối diện là 868 Trường Sa, phường 14, quận 3, Đọc luôn. Đọc luôn. Rồi thì bây giờ tới cho mọi người biết là em bán là coi như chính xác là mấy giờ ra đây? Dạ là 9 giờ 30 là em ra đây em bán. Bán chừng nào hết thì em về, mà thường tầm là 1 giờ là hết rồi. 1 giờ trưa là hết. Dạ. Em có dự định là nghỉ ngày nào không? Dạ không à. Em sẽ bán luôn, bán hoài luôn, bán chừng nào rồi hết mùi thôi. Dạ. Cái này có mùa. Dạ có mùa anh. Nó sẽ rơi vào mùa nào? Đầu tháng 6 là có con nước lên, tháng mưa á, sẽ có cua là bán tới cuối năm luôn. Vậy coi như giờ tôi bán cuối năm luôn. Dạ đúng rồi. Nói chung là có số điện thoại nữa thì để phòng hờ cả nhà có thể gọi trước tới. Bây giờ số điện thoại của tới là số mấy? Dạ là số điện thoại là 081 68 69 416. 416. Em tên Tấn nha. Tấn. Xin lỗi cả nhà. Bạn mèo nói tin tới là bạn Thạch VNT nữa. Tên Tấn. Lỗi. Cái gì Tấn? Dạ Võ Minh Tấn à. Tấn. Lúc trước là em làm gì? Dạ em bây giờ nghỉ dịch rồi nên em chuyển sang kinh doanh này. Nhưng mà em có đi học cái gì không? Dạ em học tới lớp 10 em nghỉ rồi. Quê em nghèo lắm, không có học, không có tiền học cao. Bị dịch cái giờ mà không bán cái này. Dạ. Ví dụ nếu cái này bán được là bán luôn hả? Dạ em bán luôn. Em có dự định là cung cấp các loại cua luôn, cua biển, cua đồng, cua nguyên con, cua xay, mật ong rừng u minh. Dự định là vậy dạ. Đúng không? Dạ. Bán về đi, nhưng mà nếu mà bán được mốt mà lên em có nâng cấp thì chắc là bên qua quay chia sẻ cho em để cho em bán được thêm. Rồi chắc là lấy nửa ký đi hả? nửa ký chia ra nữa. Rồi ok. Ủng hộ em đó. Rồi cái gì của ba. Bởi vì thí dụ mà này em bán buổi sáng, thí dụ lỡ mốt gọi đặt hàng được cái gì? Không biết có ai gọi đặt hàng được không? Có cái này thì gọi đặt hàng được không? Dạ đặt hàng thì cũng được, tại vì bây giờ á em á không có shipper đi giao á. Nên đặt giữ ở đây thôi để em tới lấy. Dạ đúng rồi, đặt giữ ở đây thì được. Và mọi người ai mình có thể nhờ shipper tới mua giùm. Tại vì em có mình nên em không có đi giao được á. Cái càng này nó cứng không em? Dạ cũng mềm anh, tại vì cua đồng á. Tại nói thiệt là đến từng tuổi này 33 tuổi chứ anh chưa có ăn cái càng con cua đồng bây giờ. Dạ. Hàng đét ơn.
lần đầu tiên Phú thấy cái càng cua đồng luôn. Mày hỏi cứng không là mày sợ dính cái lời nguyền ăn cua bị chảy máu rồi đúng không? Sợ nó bị đứt tay chứ gì. Em có cái chén không? Dạ em có chén sẵn luôn ha. Có luôn. Em có chuẩn bị sẵn hết luôn, gì em sẽ cho. Đây, ở nhà. Nếu mà được á thì bây giờ trưa á, thì em có thể được em mua vài cái bao ni lông á, Dạ. để em vỏ để em bóc cho nó nhìn nó đỡ. Hộp vệ sinh hả anh? Đúng rồi. Hồi nãy em có mua nhưng mà em để quên ở nhà rồi. Không có dịp chạy đi lấy được. Nên mọi người thông cảm nha. Nhớ chùm lại nha. Dạ dạ dạ. Bây giờ nhiều cái giả họ cũng kỹ tính á. Dạ. Cái hiện tại thì cái trường hợp dịch bệnh này nọ này, Dạ. cẩn thận nó cũng sẽ dễ hơn. Rồi cho em gửi cái này cho Cái anh này là nha. nửa ký là Dạ. bao nhiêu ta? 35 nè, có cân luôn nha cả nhà. Cân rồi. Em cân rồi. Cái này là em bỏ muối vô rồi nó hơi ấy xíu. Rồi em bỏ dư luôn nè. Đây là một muối dư. Rồi. Có dự định kiếm bài phụ không hay là mấy này coi Dạ. em có dự định kiếm bài phụ không hay là mấy này em làm mắm này nọ tự mình em làm? Cái đó tự em làm luôn, tại vì á mọi người làm nó không vừa ý của em á, tại vì nước chấm nó theo cái ý của em thôi. Rồi càng cả nhà hy vọng nó ăn không bị gì hết. Muốn đẹp phải có cái đồ ấy. Ủa tới ơi, hồi nãy em nói là em có bạn là án này. Dạ, Nhưng đúng mà là rồi. bạn em gợi ý em bán hay sao? Dạ không mà tại vì em cũng cơ duyên là em lên YouTube á, em thấy một cô bán ở Sa Đéc á, là cái em thấy bạn em có nguồn cua sẵn rồi em lấy lên em bán, tại vì Sài Gòn chưa thấy có ai bán bao giờ á. Tại vì em muốn giới thiệu cho mọi người biết là cái món cua đồng mà ở dưới quê em á, miền Tây. Dưới quê là cũng ăn giống vậy hả? Dạ đúng rồi. Thường á thì người ta sẽ luộc nguyên con, còn không thôi thì người ta sẽ bẻ càng ra, còn cái mình người ta nấu rau đài, nấu canh rau đài. Lúc em nghĩ em bán cái món này á là em có sợ là bán không được không? Vốn nó bị cao không? Dạ vốn này cũng hơi cao đó anh. Cũng em tại vì bán thử thôi, mới đầu lên là em lấy có 10 kg em bán thử em thấy được em mới lấy nhiều thêm. Đúng rồi, chưa quay ta thấy. Dạ đúng rồi. Dạ. Đây là hoa em gái nuôi của bạn Tấn. Hồi nãy anh thấy em bán cho khách là Tấn nói là cho ăn thử hả? Dạ đúng rồi, em cho ăn thử đồng ý, thấy cảm thấy ngon á thì mọi người cứ ủng hộ em bình thường. Ví dụ ăn cái chưa cảm nhận được sao? Cái nữa. Em sẵn lòng là cho ăn. Nhá nha. Như người miền Tây mà anh chắc phát lắm. Trời ơi. Không bán nữa. Tụi em cùng quê luôn không? Dạ tại vì cái đôi của em là ở miền ngoài, ở Em ở Bình Thuận. Ninh Thuận. Giờ coi như là bữa giờ là em ra phụ á hả? Dạ. Em như là xách đồ cho ảnh nè, xong có gì ảnh là dặn em đi rồi mà. Nãy anh nghe Tấn nói là em chuẩn bị đi xuất khẩu lao động hả? Dạ. Rồi Em tính em cuối năm em đi. rồi vậy nhà là ở ngoài đó. Dạ. Có anh em gì không? Dạ em có em trai nữa. Dạ. Giờ đi vậy đó, đi về nhà gia đình có cấm không? Dạ không, cái đó giống như là ba mẹ em cũng ủng hộ anh. Trời cực quá vậy. Sao không làm ở đây? Không có thì sao? Dạ. Có. Nói chung là phần em cũng thích đi nữa. Em thích đi hả? Dạ. Trời. Em muốn vậy, em muốn thử sức cái kia nọ, em cũng thích đi. Rồi, cảm ơn hai, chúc cho hai anh em công việc phát triển ha. Dạ. Hôm nay trời nhẹ lên cao, tôi ngồi vỉa hè ăn càng cua đồng. Thơ gì đâu, tào lao núi lao. Rồi thì Gia Phú giờ mèo xin giới thiệu lại cái địa chỉ bán cho rõ nha cả nhà. Đó là 868 Trường Sa, phường 14, quận 3. Đó là địa chỉ của quán trà Thái Lan. Thì nó ở gần với sát cầu Lê Văn Sĩ luôn. Bữa nay là ngồi ở đây là coi như là mình đi picnic dã ngoại, ngồi ăn rất là mát mẻ. Ở đây có một cái rừng tre, rừng tre trúc, rất là mát mẻ. Rửa tay cái đã. Rồi Gia Phú và Mèo xin mời cả nhà, cô chú, anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức một đặc sản của miền Tây, càng cua đồng ở Sài Gòn. Rồi cả nhà ơi, mình mới được truyền giáo, mình chơi kiểu dân dã một tí xíu. Bây giờ mình thử nước chấm, nhưng mà trước khi thử nước chấm mình có cái trò vui quá. Không biết có ai ăn. Giờ cái này đây nè. Ngọt ngọt.
ngọt ngọt mà không có cảm nhận được nhiều. Mình lấy cái này mình quậy nước chấm chơi nha. Muối này nhìn ngon quá. Dẻo quẹo à. Mặn chua. Giác này giác tắc hơi quá tai, nó không có ớt nha. Nên đó mình ra góp ý em nên có thêm ớt cho mang về, hoặc là ai muốn ăn tại chỗ. Mắm mà cay, cay à, cay lắm. Rồi, đây là cái càng này cả nhà. Ở nay mới thấy được cái càng cua đồng. Không biết thịt nó như cái con cua kia không ha. Này, lấy càng đập càng đi. Thấy đồng chi đồng. Đúng rồi, không chê răng đâu, cảm thấy nó cứng hơn cái cũng khá cứng. Ồ, bể này. Nó mềm ghê á. Mọng nước ở trong luôn. Cái này là càng cua đồng. Càng cua đồng. Càng ngon quá. Mềm hẹp, mềm à. Nhưng mà vỏ cứng lắm. Nó bị mềm là mềm lúc mà nó ấy mình bẻ thôi. Chứ bé à. Nó có nhiều thịt như cua biển đâu. Đâu nãy giờ. Đây. Với lại cái thịt nó thịt rồi, bỏ. Lót áo mưa rồi. Này, ăn gì cảm giác nó vui vui. Ăn mấy khớp mệt quá cả nhà ơi. Nó bẻ ra hết. Ăn càng cho nó ngon. Cả nhà thấy rồi ha. Bây giờ coi như là bây giờ là dịch là không, cái gì nó cũng khó khăn. Rồi ở trong nước không, con cua đồng. Wow. Cua đồng thì bây giờ hôm nay lần đầu tiên mình ăn cái càng cua đồng nè. Cái thịt nó sẽ không có phải chắc như cái càng cua biển. Đâu để xuống rồi để thấm lên rồi. Nó sẽ lỏng bọng như này. Giữ Rồi cái nước cua nó hòa vô trong cái muối rồi. Càng tươi á. Thấy nó ngọt không? Ngọt Ngọt hơn cua biển không? Nó ngọt theo kiểu một cách dân dã, không có miêu tả được. Đó, cái càng cả nhà. Cả nhà nhìn thấy cái nước cái nước trong con cua á, nó trắng trắng, nó hòa trong cái muối nè. Giờ mình cháo nước mắm mình ăn nha. Mắm cay dễ sợ. Có chút xíu ớt thôi mà nó cay, vừa vô miệng nó cay liền luôn. Thiệt. Ăn cái này phải đem theo cái đồ kẹp. Bùa xì la bom. Nãy giờ mất 10 phút phải đập 5 cái càng để khỏi tốn thời gian cả nhà. Giờ mình ăn tiếp, ăn bên muối nha. Cái rau răm. Nói chung là Ăn bò cua bụi. Ngon. Đúng kiểu dạng như miền Tây luôn á. Tép ôi cái nước cua. Nó không chắc như cua biển, nhưng mà nó ăn rất là vị cua nó ngọt ngọt thanh thanh, dạng đồng ruộng á cả nhà. Nên như mình khỏi về quê mình cái này mà về quê ăn nữa chắc hết bài luôn á. Trời ơi cái này mà gặp mấy ông dân nhậu gì bằng. Nó dân nhậu có sao lên kìa. Dân nhậu có sao lên kìa. Nó là sẽ có càng, thịt nó sẽ hơi nó thấm nước á, nó sẽ hơi mềm bụng một chút xíu, mà cũng có cái càng nó thịt nó sẽ chắc chắc. Cua đồng mà, không phải cua biển. Rồi ăn hai càng luôn nha. Mới nghe cái em gái của bạn này, của bạn Tấn, em Tấn chia sẻ chắc là mấy ngày nữa là em gái không có phụ nữa rồi, phải đi xuất khẩu lao động. Rồi dịch mà giờ hình như là mới mở cửa lại hay sao á, được đi Đài Loan xuất khẩu lao động. Tội ghê không? Nghe cả nhà. Thực ra là hôm qua, nay là bữa nay quay,
Xong ngày mai mới đi quay cái cảnh tới nhà cho cả nhà coi, là cả nhà coi là đã bị lố một ngày rồi đó. Ngon á. Nó giống như vỏ cua mà lại cắn nó hơi cảm giác cứng cứng. Vỏ cua biển á cả nhà. Rồi không anh nha, nhát tới bây giờ ăn tiếp chứ ăn cái này là cả buổi cả tiếng đồng hồ mới xong á. Đến chiều. Đến chiều á. Ai mà muốn ngồi ăn nhớ đem theo cái gì đó để đập nha. Ủa chứ không phải mang theo rượu hả? Đem theo rượu không. Rồi biết. Không quay mày nữa, quay chó. Trời, thằng này mày coi trọng chó của tao à. Rồi cả nhà ơi, thì buổi picnic dã ngoại ngày hôm nay của chúng ta đến đây đã phải kết thúc. Cảm ơn cả nhà đã theo dõi clip này đến giờ. Thì coi như kỳ này tụi mình nhanh chân, tụi mình đã bắt kịp để có một nhân vật mới ở Sài Gòn với một món ăn mới đặc sản của miền Tây để gửi đến cho cả nhà. Càng cua đồng 35.000 một lạng, mình mua 1 kg là 350. Rồi thì địa chỉ là 868 đường Trường Sa, phường 14, quận 3, kế ngay cầu Lê Văn Sĩ nha cả nhà. Nếu mà mình muốn ăn tại chỗ thì mình chịu khó ngồi ở bên quán trà sữa đối diện, nhưng mà nhớ là chắc là mượn cái gì đó cứng cứng, hoặc là răng ai chắc canxi nhiều á, chứ như Mang Phú mà răng cắn nát hội chắc là gãy răng. Cũng dễ cắn lắm. Rồi có 2 lưỡi chấm ăn rất là ngon ngọt, vị miền Tây. Thôi thì bây giờ cả nhà ai ở gần đây thì ghé qua ủng hộ cho em Tấn để có thêm một cái chi phí để hoạt động ở trong mùa dịch này. Tội nghiệp nghỉ công việc ở quán bar để đi bán vỉa hè như vậy. Rồi xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà những clip hấp dẫn kế tiếp nha.